Đã thành thông lệ, những ngày giáp Tết Nguyên đán rộn ràng ở vùng 4 hải quân. Những chuyến tàu chở hương vị xuân, chở theo đó là biết bao tình cảm của đất liền lại hướng về phía Trường Sa. Cho đến giờ phút này thì với sự nỗ lực của đồng bào chiến sĩ cả nước và sự quan tâm của Đảng nhà nước thì đã đối với bộ đội Trường Sa có thể đầy đủ cái hương vị Tết cho anh em chuẩn bị cho đón một mùa xuân Tân Sửu. Cuối năm là sóng gió rất là lớn. Đây là cái dịp rất là khó khăn cho việc thực hiện nhiệm vụ. Nhưng với quyết tâm của cán bộ chiến sĩ Trường Sa, chúng tôi sẽ cưỡi mọi khó khăn gian khổ, đạp sóng gió để hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ. Xuân thường về với cán bộ chiến sĩ trên quần đảo Trường Sa sớm hơn trên đất liền, khi các con tàu chở những chuyến hàng hóa qua Tết từ đất liền vừa được cơn sóng dữ cuối năm ra được tới đảo, thì ấy cũng là khi mà không khí xuân bắt đầu về nơi đảo xa. Đoàn đã quan tâm và cũng là gửi ra đảo rất nhiều những vật chất, quan tâm đầy đủ vật chất, không thiếu gì như đất liền, để tạo cho anh em cán bộ sĩ tôi luôn luôn tin tưởng và cảm thấy yên tâm, vững chắc tay súng bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Hàng hóa ra được với đảo trọn vẹn đã là một niềm vui lớn. Đất liền yên tâm rằng Tết của người lính vậy là sẽ có thêm được chút tăng gia cải thiện. Tết của chiến sĩ đảo Đá Tây cùng nhiều đảo chìm khác thuộc quần đảo Trường Sa cũng thật giản dị. Giữa bốn bể sóng nước, Tết về với đồng đội là người thân, đảo là nhà. Một buổi liên hoan hái hoa dân chủ, nghe thư chúc Tết từ đất liền, ấm cúng như giữa những người trong gia đình, để rồi mai lại tiếp tục những nhiệm vụ thường ngày. Trong những gương mặt trẻ mới chỉ đôi mươi, rất nhiều người lần đầu đón Tết xa đất liền. Cảm xúc của em lúc này cảm thấy mình tự hào khi được khoác trên những người bộ quân phục hải quân, ngày đêm canh giữ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc. Mùa xuân đã về với Trường Sa. Ở đó có tình đồng đội, tình yêu biển, yêu đảo hòa vào với tình yêu Tổ quốc. Có sự ấm áp từ những động viên, khích lệ của đất liền. Có sự cống hiến thầm lặng của người lính, chắc tay súng canh giữ biển trời, để trên khắp quê hương chuẩn bị đón một mùa xuân mới yên bình. Sóng dù mối tình đầy thủy tù càng thêm yêu, thấy con tàu xa.